Cô gái xuyên không về những năm 60, trở thành đứa con gái duy nhất trong 3 thế hệ của gia đình, là sự hiện diện được cả nhà cưng chiều, một cuộc đời thuận buồm xuôi gió. Kết quả là hôn nhân lại xảy ra ngoài ý muốn. Ông nội ở nhà thấy đối phương có điều kiện tốt, gia thế địa vị cao, cứ nhất quyết ép cô phải ghép đôi với một sĩ quan quân đội. Kết hôn 2 năm không liên lạc, không trao đổi, thậm chí còn chưa từng gặp mặt. Sau khi cô gái xuyên không đến, chỉ có thể lên đường đến quân khu vùng biên giới để tìm người chồng chưa từng gặp mặt này, ly hôn để chấm dứt quan hệ hôn nhân trên pháp lý. Trời à, chắc chắn là mình bị lừa rồi. Cái lão đầu lái xe bò đó nói cái gì vậy chứ? Băng qua vùng sa mạc này là sẽ nhanh chóng đến quân khu biên giới thôi. Đã đi bộ suốt 2 tiếng đồng hồ rồi. Cứ đi tiếp thế này chắc là chết ở vùng sa mạc này luôn quá. Cuối cùng, sau khi Lâm Thù Vinh kẹt lại ở sa mạc suốt 4 tiếng, cuối cùng cũng nhìn thấy một dãy nhà cấp 4 đứng sừng sững ở không xa. Nhìn dáng vẻ thì giống như là một tiền đồn vậy. Người thiếu binh đứng ở đằng kia thấy một người phụ nữ đột ngột xuất hiện, cứ tưởng là phân tử khủng bố nào đó. Súng cũng đã giương lên để đề phòng. Đồng chí này, cô đến đây làm gì? Sao lại từ phía sa mạc đi tới đây? Người này sao trông có vẻ như sắp gục ngã đến nơi rồi. Đúng lúc này, đột nhiên có một chiếc xe lái tới, dừng lại ở một nơi không xa cô ấy. Người này đang mặc quân phục, ngũ quan tuấn tú và cương nghị như thể được chạm khắc ra vậy. Tỷ lệ cơ thể vượt trội càng tôn lên vóc dáng cao lớn của anh. Ánh mắt của người đàn ông mang theo chút nghi hoặc. Sau đó, người thiếu binh bên cạnh đi tới. Đoàn trưởng, đây là người phụ nữ vừa mới xuất hiện. Không rõ là ai ạ. Tôi đến đây để tìm người. Trong ba lô của cô chứa cái gì? Nhưng quân nhân đóng quân ở đây có tinh thần cảnh giác rất cao. Lâm Thù Vinh tháo chiếc ba lô của mình xuống, mở ra cho người thiếu binh ở cách đó không xa xem. Trong túi có giấy tờ tùy thân và tiền của tôi, còn có cả bình nước nữa. Người thiếu binh đó thấy cô gái không có gì nguy hiểm, lúc này mới dẫn người tới. Thiếu binh ngồi trên băng ghế dài bên ngoài dãy nhà cấp 4 của đơn vị đóng quân. Ở đây là trạm gác biên giới, người bình thường sẽ không đi ngang qua. Cô đến đây để làm gì? Tôi đến đây để tìm chồng mình. Anh ấy tên là Thẩm Kim Hàn. Các anh có quen không? Cô gái nhỏ này, tôi còn trẻ sao lại nói dối liên tục thế? Không nói thật là sẽ bị bắt vì tội gián điệp đấy. Đồng chí này, sao anh biết tôi đang nói dối? Anh cứ gọi người đó đến đối chất với tôi không phải là rõ rồi sao? Đừng nhìn tôi bằng ánh mắt đó, cứ như tôi hiếm lạ gì mà thèm đến đây không bằng. Này cô đồng chí, người trước mặt cô chính là đoàn trưởng của chúng tôi, cũng là Thẩm Kim Hàn mà cô đang tìm đấy. Vợ chồng nhà tử tế nào mà gặp nhau lại không nhận ra nhau chứ? Đừng đối diện nhau rồi mà vẫn không biết đối phương là ai. Tôi chính là Thẩm Kim Hàn. Anh là Thẩm Kim Hàn sao? Anh không nhận được thư của người nhà gửi à? Thư sao? Dạo gần đây đúng là tôi không nhận được bức thư nào cả. Thưa đoàn trưởng, anh Tô Tây đang bị ốm nằm bẹp ở nhà rồi. Nơi này hẻo lánh, tạm thời không tìm được người thay ca, nên anh ấy đã xin nghỉ vài ngày. Chắc là vài ngày nữa thư mới được gửi tới. Cậu kia, sao cậu lại biết người ta bị ốm? Chẳng phải là vì em muốn về nhà sớm sao? Lúc đi tìm thì thấy anh ta đang bệnh giặt dẹo, sốt cao không dứt. Em còn mua cả thuốc giúp nữa đấy. Dạo này tôi quả thực không nhận được thư. Nhưng cô có thể nói xem, tại sao lại tự nhận là vợ của tôi? Có phải là do người nhà giới thiệu cô đến không? Tôi tên là Lâm Thù Vinh, năm nay 20 tuổi, là người vợ đã kết hôn với anh được 2 năm. Năm đó cũng là lỗi của tôi. Ông nội tôi cứ nhất quyết bắt tôi phải lấy anh. Ông đã 98 tuổi rồi, tuổi tác đã cao. Tôi không muốn làm ông kích động nên mới đồng ý. Kết hôn hơn 2 năm rồi mà anh chẳng hề liên lạc gì với tôi cả. Người nhà tôi ấy à? Ý là muốn tôi qua đây để bồi đắp tình cảm với anh. Cứ thử xem sao. Nhưng thực ra ý định thật sự của tôi là chúng ta nên tách nhau ra. Xin lỗi, anh thực sự đã đi làm nhiệm vụ suốt 2 năm. Anh vừa mới về, định là thời gian này sẽ liên lạc với em. Nhưng anh tôn trọng suy nghĩ của em. Em muốn giải quyết chuyện này thế nào? Phối hợp cái gì chứ? Nhiệm vụ gì mà? Đi một lần tận 2 năm vậy. Được rồi, vậy là em đã hiểu lầm anh rồi. Trước tiên hãy tìm cho em một chỗ ở đi. Sau khi chuyện của hai chúng ta được giải quyết xong, em sẽ sớm rời khỏi đây thôi. Bây giờ anh đưa em về quân khu. Đúng rồi, em không biết có phải mình bị lừa rồi không? Sau khi xuống xe khách, em gặp một ông lão lái xe bò. Ông ta bảo em đi xuyên qua sa mạc. Vali hành lý mang theo em đã vứt ở giữa đường rồi. Anh xem có rảnh thì giúp em một tay được không? Thẩm Kim Hàn bấy giờ mới thấy người phụ nữ này ngoài cái ba lô ra thì chẳng còn gì khác, lặn lội đường xá xa xôi đến đây mà không có hành lý thì thật không ổn chút nào. Tạ Lương, cậu lái xe đi dọc đường tìm thử xem. Mang hành lý về đây. Tạ Lương sải bước đi về phía chiếc xe Jeep, rồi lái xe đi sâu vào trong sa mạc. Trong khi đó, Thẩm Kim Hàn đưa Lâm Thù Vinh về quân khu trước. Vùng sa mạc biên phòng này còn cách quân khu một đoạn khá xa. Và sau khi đến quân khu, Tạ Lương đã đứng đợi sẵn ở đó rồi. Đoàn trưởng, sao anh về muộn thế? Tôi đã dọn dẹp sơ qua, chỗ ở cho chị dâu rồi. Còn mang cả hành lý của chị dâu qua đó luôn rồi. Khoác vào đi, đi bộ đến đó còn mất hơn 10 phút nữa.
Đừng để bị lạnh rồi cảm mạo. Thẩm Kim Hàn đưa chiếc áo khoác quân đội của mình cho cô. Cảm ơn nhé, tôi vừa nghe nói cậu đã tìm thấy hành lý rồi. Nó ở đâu vậy? Ở đâu? Chẳng phải tôi đã sắp xếp chỗ ở cho chị dâu rồi sao? Ở khu tập thể người nhà có một phòng trống, chị dâu có thể ở tạm đó. Nếu thấy căn phòng đó không tốt, mai chị rảnh thì xin đổi phòng khác. Ở đây vẫn còn một vài phòng trống mà. Cảm ơn nhiều nhé, thật phiền cho cậu quá, cha. Chị dâu này xinh thật đấy. Tính tình lại còn tốt, nói chuyện thì cứ cười tươi rói. Chẳng trách chị dâu lại muốn ly hôn. Đoàn trưởng bình thường cứ lạnh lùng, dữ dằn như vậy mà. Cũng chẳng xứng với một tiên nữ dịu dàng như thế này đâu. Đầu óc Lâm Thủ Vinh vẫn còn hơi rối bời. Vừa đi theo Thẩm Kim Hàn vào khu tập thể, vừa quan sát môi trường xung quanh. Thời đại này vốn dĩ vật tư đã khan hiếm. Điều kiện ở vùng biên thùy lại càng tệ hơn, không phồn hoa như ở Bắc Kinh. Cũng không giống như quê nhà miền Nam với núi xanh nước biếc. Không khí trong lành. Ở đây hầu như toàn là đồng bằng. Cảnh vật xám xịt. Ngoại trừ một số loại rau cư dân trồng, thì chẳng thấy chút màu xanh nào. Điều kiện ở đây không được tốt. Em cần gì cứ nói với anh. Anh sẽ cố gắng sắp xếp cho em. Không sao, tôi cũng chẳng ở lại lâu. Tôi nghĩ là mình sẽ ổn thôi. Suốt dọc đường đi, những người trong khu tập thể đều thấy Thẩm Kim Hàn dẫn theo một cô gái lên lầu. Ai nấy đều lộ vẻ mặt đầy tò mò. Đoàn trưởng Thẩm, đây là ai thế? Thím Trang, cô ấy vừa mới đến nên khá mệt. Tôi định đưa cô ấy vào nhà nghỉ ngơi. Trang Di tên thật là Trang Ngạn, là một phụ nữ ngoài 50 tuổi. Con trai bà ta là doanh trưởng. Bà ta vốn rất thích buôn chuyện lại còn khó tính, hay đi rêu rao lời ra tiếng vào khắp nơi. Mọi người ngoài mặt thì hòa nhã với bà ta, nhưng thực chất sau lưng chẳng biết ghét bỏ đến nhường nào. Đoàn trưởng, giới thiệu chút đi chứ. Cô bé này trông xinh xắn quá. Cô là gì của đoàn trưởng Thẩm vậy? Thím Trang, chào bà, tôi là vợ của Thẩm Kim Hàn. Nói xong, cô không đợi thím Trang phản ứng mà đi thẳng vào phòng. Mê mưng, đây chắc là chăn của anh. Tạ Lương lấy từ trong tủ của anh ra đấy. Đã được giặt sạch rồi. Vâng, cảm ơn anh. Đợi khi nào em đi, em sẽ giặt sạch lại cho anh. Nhà vệ sinh thì tầng nào cũng có. Bên ngoài có vòi nước công cộng. Nhà tắm ở tầng 1. Em có đói không? Cần anh mua đồ ăn về không? Hay là ra ngoài ăn? Mua mang về đi à? Em không muốn xuống lầu nữa. Trời hơi lạnh, thiếu nữ xuyên không về những năm 60. Việc đầu tiên là đi đến quân khu vùng biên giới, tìm người chồng chưa từng gặp mặt này, để ly hôn, chấm dứt quan hệ hôn nhân về mặt pháp lý. Tiếp nối tập trước, thôi kệ đi. Hay là cứ đi ăn cùng nhau đi. Em cũng nhân tiện nhận biết đường xá. Không thể ngày nào cũng làm phiền anh mãi được. Đợi em một chút. Em đi thay quần áo. Sau khi thay đồ xong, cô cùng Thẩm Kim Hàn đi xuống lầu. Mọi người ở khu tập thể thấy vậy đều bàn tán xôn xao. Trời ơi, vợ của đoàn trưởng đẹp quá đi mất. Nghe nói người ta đến đây để ly hôn đấy. Cũng không trách được, một vị tiểu thư như vậy, dẫu có là kết hôn lần 2 thì vẫn có khối người xếp hàng. Người ta là sinh viên đại học đấy. Lại còn trông xinh đẹp, mơn mởn thế kia, nhìn làn da căng mọng như bùng da sữa ấy. Còn đẹp hơn cả minh tinh trên họa báo nữa. Tôi thấy hai người này khá là xứng đôi. Nhà đoàn trưởng Thẩm đều có công việc ổn định ở Bắc Kinh. Điều kiện gia đình không tệ. Đoàn trưởng Thẩm ngoài tính cách hơi lạnh lùng ra, thì thực ra là người rất tốt. Nhìn khuôn mặt tuấn tú đó xem, trong quân đội chúng ta ai mà đẹp trai bằng anh ấy chứ. Mà phải công nhận, hai người đi cùng nhau trông rất xứng. Có từ gì để diễn tả ấy nhỉ? Trai tài gái sắc. Ở phía bên kia trong nhà ăn, ở đây hẻo lánh nên không có món gì ngon cả. Tối nay em ăn tạm đi nhé. Em muốn ăn gì cứ bảo anh. Anh sẽ tranh thủ lên huyện mua, hoặc là đến hợp tác xã Cung Tiêu xem sao. Em hiểu mà. Em thấy hình như múc cho em hơi nhiều rồi. Chắc em ăn không hết đâu. Ăn không hết ư? Sao em ăn ít thế? Không thể nói là ăn không ít. Chỉ là món nào không hợp khẩu vị thì ăn ít thôi. Món nào ngon thì chắc chắn sẽ ăn nhiều rồi. Anh có ăn không? Em chia cho anh một nửa. Nếu không em ăn không hết, lãng phí thì không tốt lắm. Được chứ? Ăn không hết thì đưa cho anh. Mắt Lâm Thủ Vinh sáng lên. Cô lấy một cái bánh bào ngô trong bát mình bỏ vào bát anh, còn chia cho anh hơn nửa phần thức ăn nữa. Em là mèo à? Sao mà ăn ít vậy? Lâm Thủ Vinh mỉm cười đáp lại, cầm lấy cái bánh ngô của mình và bắt đầu ăn. Ăn xong, hai người rời khỏi nhà ăn, thì gặp một người đàn ông trung niên khoảng 40 tuổi. Đi bên cạnh ông ấy là một người phụ nữ trung niên. Lữ trưởng. Chị dâu, chuyện này không có gì đâu ạ. Có chút phức tạp. Lát nữa tôi sẽ giải thích sau. Ôi chao, cô bé này trông thật rạng rỡ. Cháu là người ở đâu vậy? Làn da này, khuôn mặt này, cả khí chất này nữa, chẳng giống người vùng này của chúng ta chút nào. Chào cô, cháu tên là Lâm Thủ Vinh. Cháu là người miền Nam. Từ miền Nam đến ạ. Hèn gì người ta cứ bảo con gái miền Nam xinh đẹp rạng ngời. Trông vóc dáng mảnh mai, làn da lại đẹp nữa. Quả nhiên lời đồn không sai chút nào.
Cô cũng rất xinh đẹp ạ. Cô đã 40 rồi. Con cái cũng lớn bằng cháu rồi đấy. Làm sao so bì được với đám trẻ các cháu. Chồng cô là lữ trưởng. Cô tên là Lý Hồng Mai. Cứ gọi cô là chị dâu là được rồi. Đây là lần đầu tiên cháu đến phải không? Cô muốn qua nhà chị dâu ngồi chơi một lát không? Lý Hồng Mai không đợi cô gái kịp từ chối, đã nhiệt tình nắm tay Lâm Thù Vinh định kéo đi. Lâm Thù Vinh không kịp phản ứng, đành đưa ánh mắt cầu cứu nhìn về phía Thẩm Kim Hàn. Cô bé cứ yên tâm đi, chú nói chuyện với tiểu thẩm vài câu, cứ để chị dâu dẫn cháu đi chơi. Lúc này, lữ trưởng và Thẩm Kim Hàn đi đến một góc vắng người, đứng đó nói qua lại vài câu. Chuyện của cậu, tôi đã hỏi mấy cậu nhóc vừa từ tiền đồn trở về rồi. Cậu định tính thế nào đây? Cậu đấy, hồi cậu mới nhập ngũ đều là một tay tôi dìu dắt. 2 năm trước thấy cậu nộp báo cáo kết hôn, tôi còn bảo thế là không cần phải lo lắng cho cậu nữa. Ai ngờ ngoảnh đi ngoảnh lại xảy ra chuyện như thế này. Hôm nay chẳng biết là ai đồn đại, mà cả quân khu đều biết hết rồi, rằng giữa sa mạc xuất hiện một người phụ nữ, tìm đến tận nơi đòi ly hôn với cậu. Thẩm Kim Hàn đột nhiên cảm thấy hơi đau đầu. Chắc chắn là do cái miệng rộng của Tạ Lương rồi. Sao cậu cứ lầm lì không nói câu nào thế? Cậu thật sự định ly hôn sao? Ngày mai tôi sẽ nộp báo cáo ly hôn lên. Mê mơ. Không phải chứ, hai đứa không thể thử một chút sao? Hôm nay mấy nhóc ở tiền đồn đều nói với anh rồi. Hai gia đình các cậu vốn đã có ý định đó mà. Bảo cậu và cô gái đó bồi dưỡng tình cảm. Cô ấy là một sinh viên đại học, bị ép buộc kết hôn. Ly hôn với tôi không phải là chuyện bình thường sao? Nhưng ly hôn đâu có đơn giản như thế. Báo cáo kết hôn đã nộp lên rồi, chưa chắc đã được phê duyệt đâu. Cái đầu gỗ này của cậu giờ cũng đã gặp cô gái người ta rồi. Bản thân cậu có ý gì? Nếu cậu có ý thì hãy cố gắng tranh thủ đi. Cô ấy đã nói rõ với tôi rồi, thật sự muốn chia tay. Thực ra trước đây cô ấy kết hôn cũng là bị ông nội ép buộc. Thật sự không còn cách nào khác, đành phải nghe theo sắp xếp mà đồng ý thôi. Nói chuyện thêm một lúc nữa, lữ trưởng thấy anh không có ý định đó, sau đó thở dài một tiếng rồi rời đi. Phía bên kia, Lâm Thù Vinh bị kéo đến nhà lữ trưởng. Những người nhà xung quanh đều kéo đến xem náo nhiệt. Đừng có gò bó quá. Mấy vị thím này đều là hàng xóm cả, đều sống ở khu nhà cấp 4. Nghe nói cháu đi từ sa mạc tới à? Chắc chắn là xuống nhầm xe rồi. Khi đó phải đi xuyên qua sa mạc mới đến được tiền đồn. May mà không xảy ra chuyện gì. Nếu không, ở cái nơi khỉ ho có gáy này, nếu gặp nguy hiểm thì biết làm sao. Vậy sao? Hóa ra là cháu xuống nhầm xe à? Đều tại cháu vội vàng quá, cũng không hỏi cho rõ ràng. Xem ra ông lão lái xe bò đó cũng không lừa cháu nhỉ. Hóa ra là vậy, cháu cứ tưởng mình bị lừa rồi chứ. Thì ra là vấn đề của chính cháu. Nhưng mà sao các thím lại biết à? Thím đó là mấy đồng chí gác bốt về kể lại đấy. Cái nơi bé bằng lỗ mũi của chúng ta này, có chút động tĩnh gì là truyền đi khắp nơi ngay. Cuối cùng cũng được thấy lại sức mạnh của chuyện bát quái. Chuyện này truyền đi còn nhanh hơn cả thời đại Internet nữa. Nghe nói cháu là sinh viên đại học à? Cháu học ngành gì ở đại học vậy? Cháu học y ạ. Học y thì tốt quá rồi, đi đâu cũng không lo thất nghiệp, lại còn là sinh viên đại học nữa. Thẩm Kim Hàn lại còn là đoàn trưởng. Công việc của người nhà quân nhân như cháu cũng có thể nhờ cấp trên sắp xếp cho. Dù sao cũng là một nhân tài thực thụ mà. Đúng vậy, con bé này trông xinh xắn quá. Học y cũng tốt, sau này hai vợ chồng sống với nhau chắc chắn sẽ vô cùng sung túc. Thím ơi, cháu đến đây là để ly hôn mà. Cô bé à, cháu chắc chắn muốn ly hôn sao? Lâm Thù Vinh gật đầu, không chắc chắn thì cháu đến đây làm gì à? Dù anh chồng hờ này khá là đẹp trai, cũng biết chăm sóc người khác, nhưng không có nghĩa là tôi nhất định phải ở lại. Không phải thím nói điều đâu. Điều kiện của đoàn trưởng Thẩm thực sự rất tốt. Khắp 10 dặm 8 xã này không tìm đâu ra chàng trai nào tốt như vậy. Hơn nữa cậu ấy mới có 26 tuổi mà đã ngồi lên được vị trí đoàn trưởng rồi. Tất cả đều là do cậu ấy tự mình lập quân công mà có được. Dù chuyện này cháu bị ép buộc, nhưng tục ngữ có câu hữu duyên thiên lý năng tường ngộ. Biết đâu đây lại là duyên phận của hai đứa thì sao? Lâm Thù Vinh bị nói cho có chút ngượng ngùng. Cô chỉ đánh cười gượng gạo, không biết nên trả lời thế nào. Ngay lúc này, một người đàn ông mặc quân phục, dáng người cao ráo, hiên ngang bước vào. Chị dâu, các thím, tôi đến đón cô ấy về. Trời tối quá rồi, lát nữa nhà tắm dưới lầu sẽ hết nước nóng mất. Cô gái xuyên không về những năm 60. Việc đầu tiên là đi tìm chồng để ly hôn. Không ngờ chuyện này lại làm chấn động cả quân khu. Tiếp tập trước, muộn quá rồi. Cháu về trước đây. Các thím cũng nghỉ ngơi sớm đi ạ. Được rồi, trời tối rồi tôi không làm phiền hai đứa nữa, mai sang nhà chị ăn cơm nhé. Chị nấu ăn ngon lắm. Sao có thể làm phiền chị được ạ? Không phiền, có gì mà phiền chứ.
Chị thực lòng quý mến em mà. Hai đứa con của thím đều đi làm cả rồi, ít khi về lắm. Nhà cửa vắng vẻ, thím chỉ thích trò chuyện với mấy đứa trẻ thôi. Ngày mai nhất định phải sang ăn cơm đấy nhé. Lý Hồng Mai thật lòng muốn tác hợp cho đôi trẻ này, nên chắc chắn muốn tìm cơ hội để Lâm Thù Vinh gần gũi hơn. Có thể thấy Lý Hồng Mai đã quyết tâm muốn cô sang làm khách, nên cô chỉ đành thuận theo. Nếu thím đã nói vậy rồi, thì ngày mai cháu xin mặt dày sang quấy giày ạ. Mong thím đừng chê cười cháu là được. Tạm biệt mấy vị người nhà quân nhân đó. Lâm Thù Vinh cuối cùng cũng đi theo Thẩm Kim Hàn, hướng về phía khu tập thể. Anh về trước đây. Nếu em thiếu thứ gì thì mai bảo anh. Nước nóng dưới lầu đến 9 giờ là hết rồi. Muốn đi thì đi sớm chút đi. Vâng, em biết rồi. Cảm ơn. Lâm Thù Vinh đóng cửa lại, lấy dầu gội và sữa tắm mang theo ra, bưng chọ đi xuống lầu. Lâm Thù Vinh lững thững đi tới nhà tắm. Vẫn có thể thấy vài người từ bên trong đi ra. Cô bé, nhanh chân lên chút. Lát nữa nước nóng dùng hết. Cẩn thận kẻo bị lạnh mà cảm đấy. Cảm ơn các cô, cháu biết rồi ạ. Mấy người đó tiếp tục đi về phía trước, nhưng lại thì thầm bàn tán. Vợ đoàn trưởng này không chỉ xinh đẹp, mà nói năng cũng dịu dàng quá nhỉ. Chứ còn gì nữa, nhìn thật là đáng yêu. Hay là tôi vào tắm lại lần nữa nhỉ? Tôi muốn xem cô bé này, dáng người có đẹp như thế không? Thôi đi bà nội. Bà định vào xem thật đấy à? Đừng có làm con bé sợ. Hai người vừa đi vừa nói. Tiếng cười truyền sang tận bên này, khiến Lâm Thù Vinh có chút ngượng chín mặt. Vẫn nên tìm cách tắm trong phòng cho xong. Chỉ là bưng nước với nước nóng hơi phiền phức chút. Hình như không có chậu tắm lớn, cũng không có sẵn nước nóng. Ngày mai phải nói với anh chồng hờ một tiếng. Lâm Thù Vinh dùng tốc độ nhanh nhất tắm xong, sau đó vội vàng quay về. Trưa ngày hôm sau, Lâm Thù Vinh bị đánh thức bởi tiếng gõ cửa bên ngoài. Mở cửa ra, liền thấy một người đàn ông tay cầm 2 phần thức ăn, đã được đóng hộp kỹ càng, đang đứng ở bên ngoài. Sáng nay em chưa ăn gì, cũng vừa mới ngủ dậy. Để em ra ngoài đánh răng đã. Lâm Thù Vinh đánh răng xong quay lại, thấy người đàn ông đã ngồi đợi sẵn ở bàn trong phòng khách nhỏ. Hộp cơm trên bàn vẫn chưa mở ra. Anh có thể ăn trước. Không cần phải đợi em đâu, anh ăn rồi. Cả 2 phần này đều là của em. Đây là tận 2 hộp cơm. Sao em ăn hết được? Thẩm Kim Hàn im lặng mở 2 hộp cơm ra. Bên trong là 2 cái màn thầu và 1 bát mì. Đây là mì ngô sốt thịt băm, còn đây là màn thầu. Anh không biết em thích ăn gì, nên mỗi thứ đều mua một ít. Em không ăn được nhiều thế đâu. Hay là anh ăn giúp em một ít đi. Nếu không em ăn không hết rồi bỏ đi thì lãng phí lắm. Được. Chỗ em còn thiếu gì không? Để anh sắm sửa cho. Cũng thiếu vài thứ, em không quen ra nhà tắm công cộng tắm lắm. Đông người quá, em muốn tự đun nước rồi tắm trong phòng, nên cần một cái chậu tắm với một cái nồi để đun nước. Còn nữa, em không có bếp lò. Anh có thể lấy cho em một cái bếp lò. À mà, cái đơn ly hôn của anh đã nộp lên chưa? Sáng nay anh đã nộp rồi. Chắc một thời gian nữa sẽ có kết quả. Được, vậy thì em có ý này muốn nói. Anh xem, sau này nếu người nhà anh có hỏi đến thì cứ bảo là chúng ta thực sự không hợp nhau. Anh giúp em che giấu một chút, vì em sợ người nhà em liên lạc với người nhà anh. Sau này mà biết được chắc họ sẽ giao huấn em mất. Anh không nói dối. Sau khi có quyết định ly hôn, em có thể đi. Nếu người nhà anh có hỏi, anh sẽ không nói dối đâu. Không hợp chính là không hợp. Không cần phải bồi dưỡng tình cảm. Đúng vậy, đến lúc đó em rời đi. Nếu gia đình anh hỏi thì cứ nói là không hợp. Không cần thiết phải bồi dưỡng tình cảm. Người lớn cũng không thể gượng ép chúng ta được. Không phải là không hợp ở chỗ nào, chỉ có cô gái nhỏ này đơn phương thấy không hợp thôi. Anh không thấy có chỗ nào không hợp cả. Đêm thứ 3 ở khu tập thể người thân. 2 giờ sáng, trong lúc mơ màng, anh nghe thấy tiếng hét của phụ nữ, còn có tiếng mắng chửi của đàn ông. Mở cửa ra, phát hiện ở tầng 3 có rất nhiều hộ gia đình đã ra xem. Náo nhiệt, trên mặt mỗi người đều là tiếng thở dài và vẻ bất lực. Em gái à, làm phiền em rồi, là nhà Xuân Hoa bên cạnh đang làm loạn đấy. Cái đứa tội nghiệp này, sinh 2 đứa con gái nên không được coi trọng. Sang đây theo quân. Liên trưởng Chu tính tình không tốt, nhưng làm người thì cũng được, chỉ là hay đánh vợ, hay uống rượu vào là lại không xong. Nhưng ngày hôm sau lại hối hận quỳ xuống xin tha. Mọi người cũng quen rồi. Lúc trước ở quê, trong thôn cũng có không ít các thím bị chồng đánh đập. Chỉ là không ngờ tới, ở nơi này mà vẫn còn thấy chuyện đó ngang nhiên như vậy. Dầm một tiếng thật mạnh, một người phụ nữ ôm con ngã quỵ xuống đất. Gã đàn ông hung thần ác sát, cầm dao nhìn như nhìn kẻ thù vậy.
từng bước tiến lại gần vợ mình. Con bé Lâm kia, cháu điên rồi sao còn không mau chạy đi? Đứng đực ở đó làm cái gì vậy? Có phải bị dọa cho ngốc luôn rồi không? Ai qua đó kéo con bé lại một tay đi. Mỗi lần tên này phát điên là chẳng nể nang ai hết. Ai dám qua kéo chứ? Tôi thì không dám đâu. Hắn chỉ muốn hù dọa Lâm Thù Vinh. Chỉ là không ngờ lúc hắn tiến lại gần cô nhắm thẳng vào hạ bộ hắn đá mạnh một cái. Hắn đau đến mức tức khắc gập người lại. Lâm Thù Vinh nhân lúc đó cây kim trong tay đâm vào người hắn, rồi rút kim ra. Người đàn ông tê liệt toàn thân, không còn chút sức lực nào, ngã gục xuống đất. May mà trên mỗi bộ đồ đều có đính 2 chiếc kim ghim. Dù sao thì là một cô gái xinh đẹp, cũng phải có chút bản lĩnh phòng thân chứ. Lúc này, những người chứng kiến đều ngẩn người ra. Một cô gái nhỏ nhắn, dịu dàng và yếu đuối, trong tay cầm một cây kim, mà lại có thể hạ gục được một gã đàn ông vạm vỡ. Ở một diễn biến khác, Thẩm Kim Hàn vừa mới đi làm nhiệm vụ về, đã nghe thấy tiếng gõ cửa vang lên. Không xong rồi. Đoàn trưởng, chị dâu đánh nhau với Chu Cường rồi. Cả hai đều đã vào phòng y tế, kinh động đến cả lãnh đạo luôn rồi. Cậu nói gì cơ? Đánh nhau à? Với Chu Cường? Chu Cường bị liệt rồi. Không động đậy gì được luôn. Là được những người đàn ông sống ở khu tập thể khiêng đến phòng y tế đấy ạ. Thẩm Kim Hàn đi vào phòng y tế. Trên giường là Xuân Hoa đã được băng bó vết thương. Còn trên chiếc giường khác là Chu Cường đang nằm liệt, toàn thân bất động, chỉ có đôi mắt là có thể cử động. Chuyện này là thế nào? Nghe nói em đánh nhau à? Có bị thương ở đâu không? Thưa đoàn trưởng, là Chu Cường. Chính mắt tôi thấy chị dâu dùng kim châm hắn 3 phát. Bây giờ vẫn còn đang bị liệt, nên bọn tôi mới phải khiêng đến đây. Liên trưởng Chu nửa đêm không ngủ, lại định giết vợ mình. Tôi mới đến quân khu, chưa hiểu rõ tình hình, nên mới mở cửa ra xem thử. Hắn ta cầm dao xông tới luôn. Tôi chỉ là phòng vệ chính đáng thôi. Rốt cuộc là có chuyện gì? Lúc này, các nhân chứng bước ra, kể lại toàn bộ đầu đuôi sự việc. Những người vốn chưa rõ sự tình, giờ đây cũng đều đã hiểu rõ ngọn ngành. Cô gái xuyên không về những năm 60, nửa đêm bắt gặp hàng xóm bạo hành gia đình. Sau đó cô gái đã khéo léo đối phó, tiễn gã chồng vũ phu vào bệnh viện. Tiếp nối tập trước, tại phòng y tế quân khu, có người đang nghiêm khắc khiển trách Chu Cường. Chu Cường, ngày thường trong đơn vị đã nhắc nhở cậu bao nhiêu lần rồi. Nửa đêm nửa hôm mà cậu còn dám cầm cả dao ra nữa. Người ta là người chung chăn sẻ gối với cậu, là người sinh con đẻ cái cho cậu, là người nhà chứ có phải kẻ thù đâu. Tại sao lại không thể sống tử tế với nhau được hả? Lần này hắn còn dám làm bị thương người ngoài. Tất cả là tại cái số mà. Số tôi khổ quá, sao lại gả cho một tên súc sinh như vậy? Ông trời ơi, tại sao lại đối xử với tôi như vậy? Tại sao cái số tôi lại khổ thế này? Liên quan gì đến ông trời chứ? Hầu cũng có lúc ngủ gật. Hắn đã không cho ba mẹ con chị đường sống, thì hay là nhân lúc hắn ngủ, cho một nhát dao tiễn đi cho xong. Chị Xuân Hoa, không phải số chị không tốt, mà là do chị quá dễ bị bắt nạt. Người ta không bắt nạt chị thì bắt nạt ai chứ? Hay là theo em học các huyệt đạo trên cơ thể đi. Lần sau còn thế này, cứ lấy kim thêu châm vào là được. Em Lâm, chỉ là đùa chút thôi mà. Lữ trưởng, cháu chỉ đang đùa thôi. Xem kìa, mọi người đều tưởng thật rồi. Mọi người đều chẳng dám thở mạnh nữa. Đây mà là đùa à? Họ nghe ra thấy chẳng giống nói đùa chút nào. Em Lâm, em châm thế này thì người ta còn khỏe lại được không? Chị dâu, em chỉ tạm thời làm hắn bị liệt thôi, có thể đứng dậy được mà. Trong vali của em có một bộ kim, ai giúp em lấy qua đây là được. Nhưng em thấy có chút thắc mắc. Một người có vấn đề về phẩm chất như vậy mà vẫn có thể tiếp tục làm liên trưởng sao? Hôm nay hắn có thể cầm dao chĩa vào vợ mình, chĩa vào một người lạ như em. Biết đâu sau này con dao này lại chĩa vào đồng đội thì sao? Mọi người lúc này mới một lần nữa cảm nhận được cô em Lâm trông có vẻ yếu đuối này thật không đơn giản. Cô ấy cười nói, trông thì ôn hòa tùy ý, nhưng mỗi câu nói đều đang gây sức ép. Chính là muốn đòi lại một sự công bằng cho chuyện này. Được rồi, giải tán hết đi. Thẩm Kim Hàn đi cùng Lâm Thù Vinh về phía khu tập thể. Từ phòng y tế quân khu về đến nhà vẫn còn một đoạn đường. Mặc dù đã nửa đêm rồi, nhưng vừa mới trải qua một chuyện như vậy, cả hai đều không còn buồn ngủ nữa. Đúng rồi, anh không giận chứ? Giận chuyện gì cơ? Em đã gây rắc rối cho anh mà. Là Chu Cường dọa em trước. Thay bằng một cô gái bình thường thì đã sớm bị dọa phát khóc rồi. Em làm vậy là rất tốt, không tính là gây rắc rối đâu. Không làm vợ chồng được, làm bạn với Thẩm Kim Hàn cũng không tệ. Ở bên nhau cũng thấy khá thoải mái. Nhưng sau này gặp chuyện như vậy tốt nhất nên tránh xa một chút. Chu Cường lúc đó vẫn còn lý trí, không dám thực sự làm bị thương em. Nếu em gặp phải kẻ điên, một cô gái như em khó mà chống lại được. Đoàn trưởng Thẩm, anh đang coi thường em đấy à? Em có thể tự bảo vệ mình mà. Em rất am hiểu các huyệt đạo trên cơ thể người đấy. Lúc nào em cũng mang theo kim cài trên người sao? Hay hôm nay chỉ là tình cờ thôi? Mỗi bộ quần áo em đều khâu 2 chiếc kim cài. Trước đây lúc em từ huyện về quê,
Một mình đi qua cánh đồng ngô thì gặp bọn lưu manh bao vây. May mà người trong làng phát hiện, về báo tin kịp lúc. Lúc đó em bị chúng tóm được, suýt chút nữa là xảy ra chuyện. Từ đó về sau em có thói quen mang theo đồ phòng thân. Xin lỗi, mặc dù lần này là ngoài ý muốn, nhưng em làm vậy vẫn rất nguy hiểm. Thời gian trôi nhanh đến ngày hôm sau. Sau chuyện của Chu Cường, cái tên Lâm Thù Vinh đã lan truyền khắp quân khu. Không chỉ những người trong khu tập thể bàn tán, ngay cả các binh sĩ trong quân khu cũng đang thảo luận. Tiểu Thẩm à, Lữ trưởng và mấy vị lãnh đạo đi họp quân sự rồi. Cậu có biết chuyện gì không? Cũng không biết bao lâu mới về nữa. Hình như phải bận hơn 2 tháng đấy. Thời gian này chắc cậu phải bận rộn nhiều rồi. Phải giúp xử lý một số công việc công vụ. Đi họp từ bao giờ à? Vừa mới đây thôi. Ông ấy về nhà dọn dẹp qua loa 2 bộ quần áo, rồi vội vàng lên xe đi luôn. Chị còn chưa kịp hỏi thêm câu nào nữa, chị thấy mấy vị lãnh đạo lớn của quân khu mình đều đi cả. Cứ tưởng cậu biết rồi chứ. Đúng rồi, cậu với em năm sao rồi? Vẫn còn đòi ly hôn à? Vâng, chuyện kết hôn trước đây cũng hơi hoang đường. Chúng cháu cũng không có tình cảm gì. Được rồi, chị không hỏi nhiều nữa. Chị về nấu cơm đây. Buổi trưa Thẩm Kim Hàn đi lấy cơm như thường lệ. Lúc đang đi về phía khu tập thể, bước chân vô thức chậm lại. Trước đây anh rất ít khi tiếp xúc với phụ nữ. Ngay cả việc kết hôn với Lâm Thù Vinh cũng là trong lúc mơ hồ. Ai cũng chưa từng gặp ai. Mấy ngày nay mang cơm cho cô gái nhỏ này, còn cùng nhau ăn cơm. Hình như cũng khá thú vị. Đến trước cửa phòng Lâm Thù Vinh, cửa nhanh chóng được mở ra. Anh đến rồi, mau vào đi. À, nói chuyện chút đi. Mê mơ, em rất ghét anh sao? Không ghét mà. Sao anh lại hỏi vậy? Thẩm Kim Hàn nhìn cô không nói gì. Lâm Thù Vinh lúc này mới phản ứng lại, ngượng ngùng giải thích. Đoàn trưởng Thẩm, chắc chắn anh hiểu lầm rồi. Em muốn ly hôn với anh không phải vì ghét anh. Nói thật, em thấy có lẽ anh không hiểu rõ về em lắm. Em thấy mình không phải là một người vợ đảm đang. Em không biết nấu ăn, cũng không muốn học, càng không muốn dọn dẹp một đống việc nhà. Em không hề nói dối đâu. Em thà bỏ tiền thuê người giúp, chứ không muốn tự mình làm. Anh phải suy nghĩ cho kỹ, liệu có thể chấp nhận một người vợ như em không? Lâm Thù Vinh nói một tràng dài. Cả hai rơi vào im lặng. Một lúc lâu sau, Thẩm Kim Hàn hỏi, vậy còn em có thể chấp nhận anh làm chồng mình không? Lâm Thù Vinh có chút ngượng ngùng. Nếu không phải bị ép cùng vị sĩ quan này đi đăng ký kết hôn, em đoán chắc phải vài năm nữa mới tính đến chuyện đại sự cả đời này. Nhưng điều em nói anh đều không quá để tâm. Anh không nghĩ việc nhà và nấu nướng thì nhất định phải là phụ nữ làm. Nếu em không muốn làm, anh có thể làm. Nhưng khi anh thường xuyên đi làm nhiệm vụ không có nhà, em có thể chọn không đi theo quân đội để làm những việc mình muốn. Lương của anh hiện giờ không cao lắm, nhưng những năm qua cũng để dành được một ít tiền. Nuôi em thì không thành vấn đề. Quê anh ở Kinh Sư. Nếu thể hiện tốt, trong 2 năm tới có thể được điều chuyển về đó. Sẽ không ở đây quá lâu đâu. Vậy nên em có thể chấp nhận anh không? Những chuyện em vừa nói ấy, đàn ông ở thời đại này chắc hầu như không ai chấp nhận được đâu nhỉ. Chẳng khác nào rước một vị tổ tông về nhà để thờ phụng vậy. Được rồi, vậy chúng ta hãy thử xem sao. Được, nhưng em có vài yêu cầu muốn nói trước. Được, em nói đi, em không muốn ở đây nữa. Tên Chu Cường ở sát vách bị em châm kim cho liệt rồi. Bây giờ chạm mặt nhau thì ngại lắm. Cái khu tập thể này vừa ồn ào lại không cách âm. Ra khỏi cửa là lại đụng mặt người khác. Đánh cái răng cũng phải ra bồn nước ở hành lang. Em không thích. Em muốn xin một căn nhà cấp 4 có sân vườn. Anh làm cho em một cái nhà vệ sinh và chỗ tắm rửa nhé. Như vậy sẽ tiện hơn một chút. Chỉ là như vậy có phiền anh quá không? Không phiền, vài ngày là xong thôi. Vậy được, chúng ta cứ tìm hiểu nhau trước đã. Sống riêng ở một cái sân vườn đúng là thuận tiện hơn thật. Đúng rồi, anh phải ở cùng với em đấy. Sống chung mới hiểu được thói quen sinh hoạt của nhau. Không vấn đề gì. Ở cùng nhau cũng tiện chăm sóc cho em. Mặc dù em đang ở đây, nhưng sẽ không theo quân lâu dài đâu. Em vừa mới tốt nghiệp, bây giờ đang trong giai đoạn nghỉ ngơi. Vì chưa vội tìm việc nên mới ở lại đây thôi. Tùy tình hình đã nhé. Có lẽ em sẽ về Kinh Thị làm việc. Hơn nữa em còn nhiều việc phụ phải bận lắm. Được. Công việc của em thì em tự sắp xếp. Nếu cần anh giúp gì, cứ việc nói với anh. Tóm tắt tập trước. Cô gái nói chuyện hôn nhân với chàng trai. Hai người quyết định tạm thời không ly hôn, thử bồi dưỡng tình cảm. Sau đó phàn nàn về sự ồn ào của khu tập thể. Mong chàng trai có thể giúp đỡ. Xin một căn nhà cấp 4 có sân vườn. Tiếp nối tập trước, đã nói xong rồi. Anh đi xin căn nhà cấp 4 có sân cho em ngay đây. Tối anh sẽ mang đồ ăn qua cho em. Thẩm Kim Hàn nói xong liền rời đi.
Thẩm Kim Hàn với khả năng hành động cực cao, rất nhanh đã xin được một mảnh sân nhỏ để nhanh chóng xây xong nhà vệ sinh và phòng tắm. 2 ngày qua anh ấy bận rộn không ngơi tay. 3 ngày trôi qua thật nhanh. Thẩm Kim Hàn đưa Lâm Thu Vinh đến sân vườn mới xin được. Thế nào, em xem còn chỗ nào cần điều chỉnh không? Cảm ơn anh nhé. Đó là việc nên làm mà, nhưng em cần sắm sửa thêm một số đồ đạc. Hơn nữa quần áo em mang theo không đủ thay. Quần quanh cũng chỉ có vài bộ này thôi. Em cần đến trung tâm thương mại xem thử. Đến đây cũng được nửa tháng rồi, mà em vẫn chưa được đi dạo phố lần nào. Anh có rảnh đưa em đi không? Được chứ, vừa hay anh đang có kỳ nghỉ. Anh thấy lúc ở khu tập thể em cứ ở trong nhà suốt. Cứ tưởng là em không thích ra ngoài chứ. Nếu em thích đi dạo phố, cứ hễ có ngày nghỉ là anh sẽ đưa em đi. Nếu em muốn tự mình ra ngoài thì bảo anh một tiếng. Anh sẽ bảo mấy anh em đang rảnh lái xe đưa em đi. Xe đi vào thành phố ở đây hơi khó đợi. Được. Vậy khi nào anh rảnh để đưa em đi dạo? Ngay bây giờ đi. Chiều nay cũng không có việc gì mấy. Không lâu sau, hai người rời khỏi sân, đi về phía sân tập. Khi đi ngang qua khu tập thể, không ít người đã đổ dồn ánh mắt về phía họ, rồi bắt đầu nhỏ to bàn tán. Trời đất ơi! Bình thường hay thấy cô ấy mặc đồ ngủ ra ngoài đánh răng, không ngờ lúc mặc váy lại xinh đẹp đến thế. Gương mặt tuấn tú cùng vóc dáng cao ráo của Đoàn trưởng Thẩm sánh đôi cùng tiểu thư Lâm Thu Vinh này trông thật đẹp mắt. Nếu như hai người họ không ly hôn, thì Đoàn trưởng Thẩm vất vả rồi, còn phải hầu hạ một vị tiểu thư nữa. Bình thường huấn luyện đã bận rộn vất vả, về nhà còn chẳng có miếng cơm nóng mà ăn. Sao lại nói thế? Tôi thấy Đoàn trưởng Thẩm chắc chắn chẳng thấy khổ đâu. Có một cô vợ nhỏ kiều diễm như vậy, tôi mà là đàn ông thì tôi cũng thích. Tôi cũng nguyện ý hầu hạ. Chứ còn gì nữa, đừng nhìn cô gái đó. Người thì mảnh mai nhưng chỗ nào cần có đều có cả. Thử hỏi mấy bà đã thấy ai có dáng người đẹp như vậy chưa? Tuy nhiên, những lời bàn tán này không lọt vào tai của Lâm Thu Vinh. Xe đang đậu ở phía sân tập. Em đợi ở đây nhé. Hay là đi cùng anh qua đó lấy xe đi. Đợi ở đây thì chán lắm. Em đi cùng anh qua lấy xe nhé. Cô biết ở trong quân đội, với chức vụ đoàn trưởng như Thẩm Kim Hàn, sẽ được cấp một chiếc xe jeep để sử dụng, tiện cho việc đi lại. Binh sĩ Tạ Lương thấy hai người, liền bước tới hỏi, đoàn trưởng chị dâu, hai người định lái xe đi ra ngoài à? Ừ, đi vào phố dạo một chút. Cậu có cần mua gì không? Tôi có thể mua hộ cho. Đàn ông con trai như em thì thiếu gì được chứ. Chị dâu đi chơi vui vẻ nhé, em đi tập luyện tiếp đây. Tạ Lương nói xong liền rời đi. Cấp dưới này của anh cũng thú vị thật đấy. Cậu ta tính tình hoạt bát, lúc mới nhập ngũ đúng là một kẻ bướng bỉnh, sau này mới dần dần phục tùng kỷ luật. Tuổi tác cũng không lớn, xấp xỉ em thôi. Lúc này Lâm Thu Vinh đi ngang qua sân tập. Không ít, những binh sĩ đang tập luyện cũng bắt đầu bàn tán xôn xao. Đây chính là người trong truyền thuyết, vợ của đoàn trưởng, người thực sự đã làm người khác bị liệt sao? Đẹp quá đi mất. Ai bảo cô ấy là hổ dữ chứ? Đây rõ ràng là tiên nữ mà. Trước đây nghe nói cô ấy đến để ly hôn với đoàn trưởng. Tôi còn thấy khá đồng cảm với đoàn trưởng nữa. Bây giờ nhìn lại, tôi thấy ghen tị muốn chót. Tìm đâu ra được cô gái xinh đẹp như thế này chứ? Thôi đi ông ơi, cứ nhìn cái mặt ông kìa. Có cho ông một cô gái đẹp thật, thì người ta chẳng khóc ngất trong nhà vệ sinh suốt 3 ngày sao? Xì, nhóc con, cậu nói ai đấy? Bảo ai là đồ xấu xí hả? Lại đây, xem tôi có tẩn cậu không? Hai người bước lên chiếc xe jeep quân sự. Lâm Thu Vinh ngồi ở ghế phụ, ánh mắt cứ dán chặt vào tay Thẩm Kim Hàn đang đặt trên vô lăng. Sao vậy, em cũng muốn lái xe à? Có được không, em biết lái xe sao? Tất nhiên là em biết rồi. Hồi còn học đại học, em đã xin giáo sư viết thư giới thiệu rồi đi thi lấy bằng lái đấy. Thẩm Kim Hàn thực sự kinh ngạc. Trong thời đại này, phụ nữ biết lái xe rất hiếm hoi, huống hồ còn có cơ hội tiếp xúc với xe. Cô ấy lại còn nghĩ đến việc đi thi bằng lái. Xem ra tư tưởng của cô ấy đúng là khác biệt. Vậy em cứ thử xem. Lâm Thu Vinh cười hì hì bước xuống xe và đổi vị trí với Thẩm Kim Hàn. Những người lính đang quan sát từ xa thấy hai người vừa lên xe đã đổi chỗ cho nhau, không khỏi vô cùng kinh ngạc. Không phải chứ? Chị dâu thế mà lại biết lái xe sao? Lúc này, chiếc xe từ từ khởi động. Em lái xe hơi chậm. Chiếc xe này em chưa quen lắm. Trước đây đa số là em lái xe con, học y, làm phiên dịch tiếng Anh. Bây giờ còn biết lái xe nữa. Học những thứ này đều phải bỏ công sức khổ luyện. Em thường xuyên tiếp xúc với xe con à? Em có một người bạn ở Bắc Kinh tên là An Đại, là một tiểu thư nhà giàu. Nhà cô ấy sắm xe cho cô ấy đi học. Sau khi em thi được bằng lái, cô ấy cũng chẳng sợ. Mỗi lần ra ngoài đều để một người mới như em chở đi. Lâu dần thì tay lái cũng thành thạo thôi. Thực ra lái xe em đã thành thạo từ lâu rồi.
Nhưng kiếp trước xe nhà mua là số tự động. Bây giờ làm gì có xe số tự động? Đúng rồi, lúc trước em nói em có nghề tay trái. Có thể nói chi tiết hơn không? Nghề tay trái của em nhiều lắm. Có những việc em làm lâu dài. Có những việc chỉ kiếm được tiền 1-2 lần. Dù sao mấy năm ở Bắc Kinh em cũng tiếp xúc không ít. Mới đầu là làm thêm ở trường, giúp giáo viên sắp xếp tài liệu. Sau đó đến trung tâm thương mại làm người mẫu vài lần. Tiếp đó lại nhận công việc gia sư, dạy học tận nhà. Vừa hay chủ nhà đó mở công ty ngoại thương, lại mời em đến làm phiên dịch. Nhiều việc quá em đếm không xuể. Hiện tại em có một công việc cố định, là mày mò làm một số sản phẩm làm đẹp. Thẩm Kim Hàn càng nghe càng cảm thấy cô vợ này của mình năng lực thật cao. Hình như cái gì cũng biết. Hành chi lại thuê người giúp mình làm việc nhà. So với những việc cô ấy có thể làm, mấy chuyện vặt vãnh gia đình này hoàn toàn vô nghĩa. Chúng chẳng mang lại cho anh chút lợi ích nào. Ban đầu, sao em lại nghĩ đến việc tiếp xúc với nhiều ngành nghề như vậy? Dù em nói nghe rất nhẹ nhàng, nhưng không phải ai cũng làm được. Chẳng phải là do thiếu tiền sao? Gia đình em dù rất thương em, nhưng gia cảnh nhà em cũng bình thường. Nuôi em học đại học vốn đã không dễ dàng, chi tiêu lại lớn. Em không thể cứ để gia đình lo lắng cho mình mãi được, nên đành nghĩ cách tự kiếm chút tiền sinh hoạt. Thẩm Kim Hàn đăm đăm nhìn cô, khóe miệng hơi nhếch lên, chợt nhớ đến bức thư gia đình gửi đến. Trong thư, người nhà cực kỳ hài lòng với cô gái này. Còn nói anh đã vớ được món hời lớn, bảo phải biết trân trọng. Bây giờ xem ra vận may của mình đúng là rất tốt. Em rất xuất sắc. Người xuất sắc có nhiều lắm. Em thế này thực sự chẳng đáng là bao. Em cùng lắm chỉ là có bàn tay vàng xuyên không thôi. Dù không có dị năng không gian gì, nhưng may là ký ức vẫn còn, nên chắc chắn phải trong phạm 6 năng lực của mình mà sống tốt hơn một chút. Đợi khi vào thành phố, chúng ta đi mua gì trước đây? Mua vài bộ quần áo để thay, với cả giày nữa. Nếu em ở đây lâu dài, chắc chắn không thể cứ mặc đi mặc lại mấy bộ này được. Mua ít đồ ăn vặt và mấy cuốn sách để giải khuây nữa. Trong nhà còn thiếu rau gì thì mua luôn một thể nhé. Nghe theo em.